EBS, đại tu máy phát điện tại nhiệt điện Phá Lại. Nhiệt điện Phá Lại được xem như cái nôi của nguồn điện phía Bắc, với truyền thống lịch sử đầy tự hào, và nơi đây đã đào tạo ra rất nhiều thế hệ lãnh đạo của ngành điện. Đến hôm nay, nguồn điện ổn định tin cậy từ nhiệt điện Phá Lại vẫn đang đóng góp rất lớn cho sự phát triển kinh tế xã hội ở khu vực phía Bắc. Nhiệt điện Phá Lại có 2 dây chuyền sản xuất điện. Nếu như dây chuyền 2 mang tầm vóc công nghệ hiện đại, thì dây chuyền 1 lại mang ý nghĩa về truyền thống lịch sử hào hùng, với hơn 35 năm hoạt động không ngưng nghỉ. Và EBS có được cơ hội vô cùng quý giá để tham gia vào quá trình đại tu tổ máy số 4, công suất 110 MW, thuộc dây chuyền 1 trong tháng 10 vừa qua. Ngay từ khi được lãnh đạo nhiệt điện Phá Lại đồng ý giao nhiệm vụ cho EBS, tập thể EBS đã xem đây là nhiệm vụ bắt buộc phải hoàn thành thật tốt để đưa tổ máy lịch sử này tiếp tục vận hành ổn định, tin cậy ít nhất từ 4 đến 5 năm nữa. Một nhóm công tác từ nguồn lực chủ chốt của EBS được huy động, một kế hoạch vô cùng chi tiết được lập ra, những cuộc họp thường xuyên được tổ chức. Các đối tác lớn cả trong và ngoài nước của EBS cũng được mời tham gia vào quá trình lập giải pháp khả thi cho công trình đại tu này. Trong đại tu, tất cả chi tiết máy phát phải được tháo ra, đặc biệt là rotor phải được rút ra khỏi vỏ để kiểm tra, đánh giá và sửa chữa phục hồi hoặc thay thế nếu cần. Sau đó là quá trình thử nghiệm theo quy trình nghiêm ngặt của tiêu chuẩn TCVN và của nhà chế tạo. Cuối cùng là lắp lại, chạy thử và nghiệm thu. Khi mà bước vào công trình thì cũng có một số khó khăn. Máy phát mà tổ máy 4, tức là cái công nghệ của Liên Xô cũ, nhóm cũng bị khống chế về thời gian, tìm những cái vật tư mà có cái ứng dụng tương đương để mà kịp thay thế. Về tài liệu bản vẽ phải kiểm tra chẩn đoán kỹ tại công trường để mà đưa ra cái phương án mà xử lý cho nó chính xác. Trong suốt 60 ngày đại tu, nhóm công tác phải ghi hình toàn bộ quá trình và mỗi ngày phải báo cáo tình hình công trường về ban lãnh đạo công ty. Tất cả những khó khăn cũng như đề xuất giải pháp thực hiện được ban lãnh đạo giải quyết ngay lập tức. Bên cạnh đó, một chuyên gia từ nhà sản xuất chính hãng ở Nga được EBS huy động đến công trường để hỗ trợ giám sát trong giai đoạn kiểm tra, đánh giá tình trạng chi tiết máy và sửa chữa phục hồi. Đây là giai đoạn có tính chất quyết định đến thành công của dự án này. Ngay khi hoàn thành công đoạn đưa rotor vào vỏ máy phát, ban lãnh đạo của EBS đã tuyên dương và thưởng nóng cho đội thi công. Đến bây giờ, có thể nói thành quả lớn nhất của EBS không chỉ là mức công suất vận hành tin cậy ổn định của tổ máy sau đại tu, mà đó còn là niềm tin của nhiệt điện Phá Lại khi đã dành cho EBS những đánh giá trân trọng về năng lực, kinh nghiệm và sự tận tâm của EBS. Trong cái thời gian vừa rồi, tiếp xúc cùng với các bạn của EBS, các bạn Giao này làm cái công tác đại tu cái tổ máy số 4 của mình, thì thực ra là phải nói là bước đầu đánh giá về cái tinh thần của bạn và cái gọi là cái ý thức trong cái công việc là cũng rất cao. Cái chính vẫn là cái năng lực, cái chất lượng và cái tính nhân văn trong những người thợ làm việc. Tiếp nối truyền thống hào hùng vẻ vang của hơn 35 năm lịch sử, nhiệt điện Phá Lại sẽ tiếp tục nâng cấp, cải tiến để kéo dài tuổi thọ hệ thống thiết bị, nâng cao mức độ vận hành tin cậy và khả dụng của các nhà máy, vì đất nước vẫn còn đang rất cần những nguồn điện chất lượng cao như ở Phá Lại. Và EBS luôn sẵn sàng là người bạn đồng hành tin cậy, cùng chung tay với nhiệt điện Phá Lại, cùng giữ gìn chăm chút cho nguồn sáng quê hương.